Giả danh nhà ngoại cảm tìm mộ liệt sĩ, đúc 17 thỏi vàng để lừa đảo. Do buôn bán ở Yên Bái không được thì vợ chồng Hòa tự nhận mình là nhà ngoại cảm có khả năng thấu thị và nói chuyện với người âm, tìm được hài cốt liệt sĩ và đúc vàng giả để lừa đảo. Ngày 10 tháng 8 thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc cho biết đã khởi tố bị can và tạm giam Vũ Thị Hòa, sinh năm 1972, quê ở huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái, hiện ở tại thôn Đồng Cầu, xã Ngọc Thanh, thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thương mại lâm nghiệp và dược liệu Vũ Thị Hòa về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Qua tài liệu của cơ quan cảnh sát điều tra thì trước năm 2010 thì Vũ Thị Hòa làm nghề buôn bán động vật hoang dã tại tỉnh Yên Bái. Năm 2017 thì Vũ Thị Hòa kết hôn với Chu Xuân Thu, sinh năm 1946 tại thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái. Và do buôn bán ở Yên Bái không được thì vợ chồng Hòa di chuyển qua các tỉnh phía Nam và tự nhận mình là nhà ngoại cảm có khả năng thấu thị, nói chuyện với người âm, tìm được hài cốt liệt sĩ. Hòa còn quảng bá đã tiến hành bắt được nhiều thi hài liệt sĩ tại các địa bàn các tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Tây Ninh và Đắk Nông. Tuy nhiên thì qua quá trình điều tra, cơ quan chức năng xác định Hòa không hề có khả năng thấu thị và tìm được mộ liệt sĩ, mà thực chất đây chỉ là chiêu trò lừa đảo mà hai vợ chồng đối tượng này dựng ra nhằm mục đích lừa đảo trục lợi bất chính. Và để tạo lòng tin thì hai đối tượng đã đi mua các dụng cụ của bộ đội ngày xưa như là bình tông, bật lửa, vân vân, cùng với các xương động vật như là xương trâu, xương bò, rồi chôn cùng trong rừng để làm giả hài cốt liệt sĩ. Và ngay sau đó thì hai vợ chồng Hòa dẫn các gia đình liệt sĩ vào tổ chức cúng bái, khai quật và lấy lên các vật dụng, nói đây là chính là nơi chôn cất các liệt sĩ. Bằng thủ đoạn này thì từ năm 2011 đến năm 2014, dưới mác nhà ngoại cảm thì hai đối tượng đã liên tiếp thực hiện các vụ đi tìm mộ liệt sĩ, rồi cho các đệ tử đi gặp các gia đình đi tìm mộ liệt sĩ để huy động đóng góp tiền nhằm chiếm đoạt. Năm 2015 thì lực lượng quân đội quân khu 7 đã phát hiện ra Hòa có dấu hiệu lừa đảo liên quan đến việc bốc mộ nên đã không cho phép đoàn của Vũ Thị Hòa hoạt động tại địa bàn quân khu 7. Do vậy Hòa đã trở lại Vĩnh Phúc. Ngày 14 tháng 9 năm 2016 thì Hòa thành lập công ty nêu trên. Tuy nhiên thì công ty này không hoạt động đúng với mục đích như đã đăng ký, mà tổ chức xem bói chữa bệnh, gây phức tạp tình hình tại địa bàn. Và trước tính chất nghiêm trọng của vụ việc thì công an tỉnh Vĩnh Phúc đã áp dụng các biện pháp không cho Vũ Thị Hòa thực hiện các hành vi trái pháp luật, gây mất an ninh trật tự tại địa phương, đồng thời xác lập chuyên án để điều tra, vạch trần toàn bộ hành vi phạm tội lừa đảo của hai đối tượng này. Và không chỉ có dấu hiệu lừa đảo trục lợi từ hoạt động tìm mộ liệt sĩ dưới mác nhà ngoại cảm, sau khi trở về địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc thì hai đối tượng đã tạo dựng ra hàng loạt các kịch bản mang màu sắc tâm linh để lừa đảo rất nhiều người nhẹ dạ cả tin, chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng. Và để tạo ra sự tin tưởng với mọi người, ngày 18 tháng 2 năm 2020 thì Vũ Thị Hòa có gửi đơn tố giác đến Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an và lãnh đạo Đảng, Nhà nước. Trong đơn tố cáo thì Hà nêu rằng trong vườn cây dược liệu của công ty Hòa đã phát hiện ra 27 tấn vàng và mong muốn nộp cho nhà nước, nhưng do không gặp được lãnh đạo Đảng và Nhà nước, Hòa đã nhờ ông NVD và một số người khác mang lên để nộp hộ. Sau đó thì Hòa bàn giao cho ông NVD 7 khối vàng tương đương với 251 kg, nhưng ông D đã chiếm đoạt số vàng này của Hòa. Sau đó thì Cục Cảnh sát Hình sự đã chuyển đơn tố cáo của Hòa lên Công an tỉnh Vĩnh Phúc để tiến hành điều tra và làm rõ. Qua quá trình điều tra và xác minh thì Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Phúc xác định không có việc Hòa tìm được 27 tấn vàng và giao 7 khối vàng cho ông D. Do vậy thì ngày 10 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định không khởi tố vụ án với đơn tố giác của Hòa, đồng thời điều tra làm rõ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Vũ Thị Hòa. Và qua quá trình điều tra thì cơ quan công an làm rõ để thực hành vi lừa đảo của mình, đối tượng Hòa đã vẽ ra một kịch bản để dụ dỗ những người nhẹ dạ cả tin sập bẫy mà nói dối rằng đối tượng đã giang giả. Và với thủ đoạn, Hòa đi đặt đúc 19 khối kim loại rồi dát vàng ra ngoài với khối lượng từ 29 đến 31 kg hoặc từ 60 đến 70 kg. Tiếp đây thì Hòa nói rằng đào được tại khu đất của công ty mình do tổ tiên để lại và muốn nhờ người có uy tín, có khả năng tiếp xúc với lãnh đạo Đảng, Nhà nước để nộp số vàng này. Ngoài ra thì Hòa còn đào ra một đường hầm sâu khoảng 30 m ở phía sau nhà và đặt các khối kim loại trong hầm
và mua một số khối vàng thật có trọng lượng nhỏ khoảng 1 kg để lẫn vào. Để tạo ra lòng tin thì Hòa dẫn một số người dân vào xem và đích thân Hòa cầm khối vàng thật đưa cho một số người này để đưa đi giám định và xác định đây là vàng thật. Và từ các mối quan hệ thì Hòa tiếp xúc với ông NVD và đồng thời nhờ ông D nộp số vàng này cho nhà nước. Nhưng trước khi đi nộp thì phải làm lễ cúng vì đây là vàng của tâm linh. Và khi đưa 7 khối kim loại mạ vàng về nhà của ông D, Hòa yêu cầu không được ai mở túi đựng số vàng này ra xem. Sau đó thì Hòa đưa 7 khối vàng này lên bàn thờ để cúng. Và theo Hòa thì phải cúng số vàng nói trên thì mới trở về trọng lượng thực và mới được sử dụng vì đây là vàng của tâm linh. Ngoài ra khi cúng thì phải đặt tiền Việt Nam đồng để phóng sinh với 7 khối vàng tương đương với 70 tỷ đồng. Trước đó thì Hòa có vay của ông NVD số tiền là 4,5 tỷ đồng để làm lễ cúng. Và khi đang cúng thì Hòa lại yêu cầu ông D đặt 10 tỷ đồng để phóng sinh. Và tin lời của đối tượng thì ông D đã đặt số tiền nêu trên. Và cúng được một số ngày thì Hòa tiếp tục bảo đặt thêm tiền vào mỗi khối kim loại để phóng sinh với tổng số tiền lên tới là 70 tỷ đồng. Do ông D không đủ số tiền để đặt cúng, Hòa đã bỏ về và không cúng tiếp và bỏ lại 7 khối kim loại nói trên. Sau đó thì ông D mở các túi đựng vàng rồi mời thợ giám định vàng đến kiểm tra thì phát hiện ra đây đều là vàng giả. Hòa liên hệ với ông D để lấy lại 7 khối vàng, nhưng ông D thông báo là vàng giả nên không trả cho Hòa. Ngay sau đó thì Hòa làm đơn tố cáo gửi đến Cục Cảnh sát Hình sự với nội dung như trên. Và để tăng sự huyền bí cho các màn kịch tâm linh mà đối tượng Hòa đã dựng ra, thì Thu, tức là chồng của Hòa, đã giúp sức và tiếp tay đắc lực cho quá trình lừa đảo của vợ. Vốn có nghề buôn bán động vật hoang dã từ trước đó, thì Thu đã mua rất nhiều loại rắn rồi cạo bỏ răng và nọc độc. Thậm chí Thu còn mua thêm đá màu và các loại giả ngọc quý rồi nhét sẵn vào trong miệng rắn để làm phụ kiện cho những màn lừa đảo của mình. Và trong khi cúng thì Hòa bí mật thả 2 con rắn đã chuẩn bị trước ra vào khu vực cúng, rồi lan truyền với những người có mặt ở nơi cúng là 2 ngày đã xuất hiện. Cùng lúc đó thì Hòa bóp miệng các con rắn để chúng nhả ra các viên đá màu rồi nói rằng các ngài đã hiển linh và nhà ngọc. Trước đó thì Thu đã bị cơ quan công an thị xã Phúc Yên, nay là thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc, bắt giữ về hành vi vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp và quý hiếm và bị Tòa án Nhân dân tỉnh xử 2 năm tù giam. Nhưng vì lý do sức khỏe nên Thu được tạm hoãn thi hành án và cho tại ngoại. Và trong khoảng thời gian này thì Thu tiếp tục phối hợp với vợ để thực hiện nhiều phi vụ lừa đảo. Và cuối tháng 6 năm 2020, Thu đã bị đưa ra thi hành án tại trạm giam Vĩnh Quang về hành vi trên. Và mở rộng điều tra vụ án thì Công an tỉnh Vĩnh Phúc xác định với thủ đoạn tương tự thì Hòa còn lừa đảo chiếm đoạt tài sản của ông NHS quê ở thành phố Hà Tĩnh, tỉnh Hà Tĩnh với số tiền trên 20 tỷ đồng. Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Phúc đề nghị ai là người bị hại liên quan đến đối tượng Vũ Thị Hòa thì liên hệ với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Phúc để giải quyết. Gặp điều tra viên Lê Quốc Tuấn, số điện thoại 0987 093 947. Có dưới cô Trường. Dạ hết tăng về. Có dưới cơ, không để đấy đâu cô Trường ơi. Từ chứ. Vạch trần những trò bị bợm của nhà ngoại cảm Vũ Thị Hòa. Trong những nhà ngoại cảm dởm mà VTV đã vạch mặt trong thời gian qua, chứ có bà Vũ Thị Hòa, trú tại tổ 14, phường Đồng Tâm, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái. Và theo đoạn clip mà VTV ghi lại được, thì bà Hòa đã kết hợp với những đối tượng cộng cán tự xưng là Đoàn Tâm Đức Yên Bái để tìm mộ ở các tỉnh phía Nam.